Hôm nay mình sẽ tiếp tục có một hành trình đi tìm những bức ảnh đẹp, và địa điểm mình chọn sẽ là gần nhà. Gần chỗ mình có một vài con hẻm cũ kỹ, ở đó có dân cư sinh sống và những hoạt động sáng chủ nhật có thể giúp mình có những tấm hình của cuộc sống đời thường. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Khởi đầu mình sẽ đi lên cái cầu thang bộ này, với dự tính ban đầu là chụp một bức ảnh từ trên xuống. Và mình đã có bức ảnh khởi động, một sự đối xứng ở trong tấm hình. Một bên là nắng chiếu và một nửa còn lại là ánh sáng mềm mại. Khi mình chụp được tấm hình này thì thấy nó cũng bình thường, nhưng mà khi về nhà nhìn thì mới biết đây là một tấm hình ngược nắng, và làm cho màu sắc trong hình nó trở nên xám xịt, cảm giác như là mất hết màu sắc luôn. Đi tiếp một đoạn là một quảng trường nhỏ. Mình đặc biệt chú ý ở đây có một cái hồ phun nước nhỏ. Và nhìn lên cái tấm hình này đi, mình đã cố tình chỉnh tốc độ màn trap lên cao hơn một tí để bắt được từng giọt nước phun ra. Nhưng mà có lẽ là sẽ tuyệt hơn nếu mà mình chụp phơi sáng cái tấm này, sẽ thấy được dòng nước mượt mà như lụa. Nhưng mà không sao, mình lần này không có cầm theo tripod và cũng muốn bắt những khoảnh khắc xung quanh, cho nên có lẽ là để lần sau. Sau khi ở cái quảng trường xong, mình quyết định tiến sâu vào cái con hẻm đối diện. Đó là khu chính mà chúng ta sẽ khám phá trong ngày hôm nay. Mặc dù là mình sinh sống ở đây có thể là chưa được quá lâu, nhưng việc đi làm buổi sáng, chiều về nhà, có khi cũng không có dịp len lỏi vào những con hẻm như thế này. Đôi khi những ngày nghỉ lại chính là cơ hội giúp cho mình biết rõ hơn về nơi mình ở. Cũng là cơ hội để mình biết thêm được những quán cà phê và quán ăn mới. Gây ấn tượng mình ở phía trước là những vệt nắng đổ ở đầu hẻm. Mình nghĩ có thể ở bên trong nó có một cái cây lớn che, và quan trọng là mình sẽ bắt cái khoảnh khắc này lại. Ngay sau khi mình chụp thì kế bên có một anh bán bánh cam. Anh ấy rất là thân thiện luôn, và cũng né ra cho mình chụp cái quầy bánh của ảnh. Thực ra mình muốn cái anh đó đứng tạo dáng bên cái thúng bánh, nhưng mà không sao, người ta vui vẻ là tốt rồi. Bánh cam là loại bánh nó rất đẹp và mang đậm nét văn hóa của miền Tây Việt Nam. Đi một đoạn rất lâu vào trong hẻm. Trong cái quãng đường nãy giờ chủ yếu là hàng quán ăn sáng. Mình chưa có ăn sáng đâu, nhưng mà giờ này nắng đẹp lên cho nên mình tranh thủ đi tiếp thôi. Tấm hình này là một ngôi nhà, nhưng mà hãy nhìn cái màu sắc ở trên tường đi, nó có độ đậm nhất định. Và cái khu này nhìn tuy là cũ kỹ, nhưng mà cái nước sơn ở trên cửa, trên tường rất là sạch sẽ luôn. Và cuối cùng, thứ quan trọng nhất trong ngày đối với mình đã tới. Một ly cà phê vào buổi sáng. Đứng đợi cà phê thì mình có để ý là cây cột này được decor rất là lạ. Đây là những cái quạt lá cọ. Wow, cũng là mấy chục năm rồi thì mình mới thấy cái loại quạt này từ hồi còn nhỏ, ông bà lúc nào cũng có một cây quạt như thế này để phe phẩy. Wow, có chụp rồi. Đi thêm một đoạn thì ở phía trước có một cô đang thu gom ve chai. Mình thấy nắng chiếu vào cô và cái gánh xe. Nó là một hình ảnh rất là đẹp và giản dị. Và cái tấm hình này mình phải canh cả buổi mới chụp được, vì phải canh cô đứng qua phía một bên tay trái mới bắt được khoảnh khắc được cô làm việc.
Phía bên tay phải mình đây á, vốn là một ngôi nhà bình thường thôi. Mình thấy bên trong có một vài chú chó và mình nghĩ là nếu mà đưa cái máy ảnh lại gần cái khoảng cách giữa hai song sắt và chụp con chó á, thì nó sẽ rất là ấn tượng. Nhưng mà chưa kịp căn chỉnh xong á, thì có thêm một con nữa từ bên trong chạy ra sủa mình quá trời luôn. Cho nên là thôi cho mày lên spotlight luôn đó. Trước mặt là một con đường đá và người ta chất rất là nhiều cây gỗ. Ai lớn lên ở thành phố thì sẽ không thường xuyên nhìn được những tấm hình này đâu. Đây là lần đầu tiên mình thấy người ta để tấm bia ra ngoài trời như này. Ban đầu mình còn tưởng nó là một miếng xốp và người ta đem ra người ta phơi khô nữa kìa. Và mình quyết định tìm một nơi để nghỉ chân một chút và thưởng thức nốt cái ly cà phê. Sau khi nghỉ ngơi mình tiếp tục cuộc hành trình. Lúc này mình chuyển máy qua chế độ chụp MF để thử lấy nét bằng tay xem sao. Tại vì mình cũng đang có ý định mua mấy con lens MF có khẩu lớn để chụp, cho nên thử xem chụp như thế này nó có gì hay ho không. Cô này cũng đang gom ve chai, nhưng mà mình cảm thấy tấm hình này nó bị ao nét mất tiêu rồi. Rõ ràng là mình đã chỉnh rất là kỹ, nhưng mà khi về xem lại vẫn không có vừa ý. Phía bên phải mình cũng là một cô lớn tuổi đang làm vườn. Mình thử sức ở tấm này với việc trước mặt là một cái hàng rào nhiều lỗ và cô này lại đứng sau cái hàng rào, nhưng mà mình vẫn thành công trong việc lấy nét được chủ thể nha. Đi một đoạn dài nữa thì mình ra ngoài đường lộ lớn. Cung đường này cũng là con đường quen thuộc mà mình đi làm hàng ngày. Và mình đi ngang một cái bến xe cũ. Ở cái tấm hình này do chủ thể nó rõ ràng và được tách bạch với background, cho nên việc xoay lấy nét nó cũng tương đối là lẹ. Tấm hình này thì không có gì đặc biệt, nhưng là trải nghiệm đáng nhớ nhất trong cái buổi đi ngày hôm nay. Ban đầu mình có ý định là lấy những cái tán cây làm tiền cảnh, và cái khách sạn kia là một cái chủ thể chính, rồi bắt nét vào cái khách sạn đó. Lúc này do mình đang chụp tiêu cự là 50mm ở trên full frame và cũng khép khẩu lại, thì thực ra tấm hình này nó bắt nét vậy là đúng rồi. Nếu mà mình muốn có một tấm hình có nhiều lớp hơn, có chiều sâu thì phải có một cái ống kính tele với tiêu cự dài hơn và phải mở khẩu lớn hơn nữa. Mấy cái kiểu này là thời xưa nè. Đây là một cái bảng chỉ đường.
Mình đặc biệt quan tâm tới cái kiểu của nó. Mình không biết giải thích như thế nào á, vì cũng không rành về lịch sử cho lắm. Nhưng mà ở Việt Nam vẫn còn những cái bảng hiệu màu sắc nó giống như thế này. Đây hình như là một phong cách bảng hiệu từ thời kháng chiến chống Pháp những năm 1954. Bản thân mình á thì khá thích cái kiểu retro giống như này. Tại vì màu sắc nó không có mang sắc độ rực rỡ, mà cái màu của nó trầm xuống, nhìn rất là dịu mắt. Mình chụp lại ngôi nhà này á, tại vì cái nước sơn của nó, trong lúc mình nhìn xung quanh thì thực ra trời nó cũng khá là nắng á. Và cái phần màu trắng xen giữa màu xanh, ban đầu mình tưởng là nắng nó chiếu thành một cái vệt ngang. Hiện tại á, đang là mùa hoa giấy. Thực ra là đầu hè cho nên sẽ có rất nhiều cây xanh nở rực rỡ. Và hoa giấy là một nét đặc trưng ở Việt Nam. Nó leo theo giàn, và nếu mình trồng giàn á, cho nó thì mình sẽ có một cái mái che nắng tự nhiên rất là đẹp. Cũng lâu rồi á mình mới thấy được mấy con chim sáo được nuôi như thế này. Chỉ là nhìn thấy thân thuộc thôi. Đôi khi mình sống ở cái thời hiện đại nhà cao tầng mà có những con hẻm với hoa với chim như thế này, rất là hoài niệm và dễ chịu. Wow. Sao cưới? Đây là cái đám cưới à? Phía trước thì cũng có một cái đám cưới, và vô tình mình gặp được mấy anh photographer đang chụp hình cho nhau. Thì tới đây cũng là sắp kết thúc video rồi. Mình xin phép để lại một khoảng lặng cho phần còn lại. Cảm ơn các bạn đã xem tới đây. Nhớ bấm nút đăng ký và tiếp tục đồng hành với mình trong những hành trình tiếp theo nha.